Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Báo mưa tận thế ập đến. Mỗi ngày có hàng vạn người chết đói. Nhà tôi có một siêu thị nhỏ. Tưởng rằng có thể dựa vào số hàng hóa, cả nhà cùng cầm cự đến phút cuối. Nhưng bà nội lại lấy cái chốt ra ép, ngăn không cho cả nhà chúng tôi ăn. Mỗi ngày chỉ cho một miếng bánh quy. Bà nói cứu viện chưa biết khi nào tới, phải ăn dè. Về sau, cả gia đình chúng tôi trông chừng cả phòng đầy đồ. Rốt cuộc vẫn chết đói, bà nội ăn một mình, cuối cùng đợi được gia đình chú nhỏ. Họ đã dựa vào đồ dự trữ nhà chúng tôi để chờ cứu viện. Hôm đó vừa mở mắt, cả ba người nhà chúng tôi đã quay lại ngày đầu tiên mưa lớn bắt đầu. Bố lau nước mưa trên mặt rồi gọi, mẹ. Mẹ lo lắng thế này, con đưa mẹ đến chỗ em ở vài hôm nhé. Cái đồ lời này, sấm chớp ầm ầm mà vẫn ngủ được. Tai tôi bị ai đó vặn mạnh, đau đến mức tôi giật mình tỉnh, gào cái gì? Bố sắp về rồi. Con không mau dậy chuyển đồ cho ta. Hai mẹ con các người, đứa này lười hơn đứa kia, phải không? Con chờ bà già 80 tuổi này phải tự làm chắc. Hả? Tôi chợt bừng tỉnh, không dám tin mà nhìn khắp xung quanh. Mẹ cũng thật sự sống lại rồi. Bà nội thấy tôi thức dậy, chỉ hừ lạnh một tiếng rồi đi ra cửa. Sinh con gái chẳng được ích gì. Ngay sau đó, bỗng có người xông thẳng vào cửa, dùng sức đẩy bà ấy ra, xông thẳng về phía tôi, ôm chầm lấy tôi, nhìn tôi từ đầu đến chân. Mắt tôi lập tức đỏ hoe, nước mắt không ngừng rơi. Mẹ ơi! Bính, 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 con không sao, thật là tốt quá. Tôi chợt nhận ra mẹ cũng được trọng sinh. Tôi lập tức bịt miệng mẹ, ra hiệu cho bà. Lúc này, bà nội đang chống lưng. Ôi dào, tôi rào liên tục. Muốn chết à? Người muốn đấm chết bà già này sao? Đồ trời đánh, vô lương tâm. Mẹ cũng bừng tỉnh. Mẹ, bà cũng ở đây à? Tôi không để ý. Bà nội tức đến phát điên, chỉ tay vào mẹ tôi, ngón tay run lên không ngừng. Được, cô giỏi lắm. Đợi Đại Dũng về, xem cô còn cứng được bao lâu. Tôi và mẹ lập tức thấy lòng trùng xuống. Vì bố tôi luôn nghe lời bà nội răm rắp. Kiếp trước, nếu không phải vì bố cứ vâng lời bà nội, còn em ngại bà nội lấy cái chốt ra ép, thì cả nhà chúng tôi đã chẳng đến nỗi bị đát như vậy. Sau khi bà nội sập cửa bỏ đi, mẹ nắm chặt tay tôi. Bính Bính, con đừng sợ. Lần này mẹ có liều mạng, cũng phải đuổi bố con và mụ già đó đi cho bằng được. Kiếp trước, cũng vào lúc này, mưa lớn bắt đầu trút xuống. Ai cũng nghĩ mưa sẽ sớm tạnh, không ai để tâm. Ai ngờ cơn mưa ấy cứ kéo dài, hơn nữa ngày một lớn hơn. Chẳng mấy chốc nơi đây hứng chịu một trận hồng thủy quy mô lớn. Vì vùng nhà cao 3 tầng đều bị ngập cả, không thể nào ra ngoài lấy thêm nhu yếu phẩm. Mỗi ngày đều có người chết đói. Cũng may, nhà tôi có một siêu thị nhỏ ngay cổng khu dân cư. Lúc mới bắt đầu mưa, bố tôi sợ hàng hóa bị ẩm. Mỗi ngày đóng cửa xong, ông đều chuyển một ít hàng dự trữ lên. Căn nhà tầng 10 của chúng tôi, đến khi mặt đất bắt đầu ngập nước, bố tôi càng sợ hàng hóa bị ngập. Thế là ông dứt khoát nghỉ bán, mang hết đồ trong siêu thị về nhà. Bên ngoài mưa xối xả, lũ lụt bùng phát, nhà tôi lại có dư thừa lương thực và nước. Chỉ cần cả nhà đừng làm liều, cầm cự 2 năm cũng không thành vấn đề. Nhưng bà nội lại giơ một con dao phay, chắn ngay cửa phòng chứa đồ. Bà tuyên bố mọi thứ trong nhà phải do bà phân chia. Ban đầu, bà còn phát cho mỗi người chúng tôi một chiếc bánh mì mỗi bữa và một chai nước, nhưng dần dà, mỗi ngày bà chỉ cho chúng tôi mỗi người một miếng bánh quy. Dù sao các người cũng đâu có làm gì, suốt ngày ở nhà, không hao tổn sức, thì cần gì ăn. Đại Dũng à, bà nội đâu có hại các con. Thiên tai này bao giờ kết thúc, chẳng ai biết. Không tiết kiệm một chút, đến lúc hết thức ăn rồi chỉ còn chờ chết. Nghe bà nội thì chẳng sai đâu. Về sau, tôi đói đến mức gần tắt thở. Bố tôi muốn xong, vào lấy đồ ăn. Bà nội nghiến răng, cứa một vết trên cổ mình. Máu tươi chảy ròng. Đại Dũng, con muốn nhìn mẹ chết ngay trước mặt con à? Con quên sau khi cha con mất, mẹ đã tàn tiện thế nào, mới nuôi con và em con khôn lớn. Ngày đó mẹ cũng chỉ dựa vào tiết kiệm. Con lúc nhỏ cũng từng chịu khổ, ăn cả vỏ cây rễ cây mà vẫn sống. Con bé này chỉ như chim non. Lẽ nào nó thật sự có thể chết đói? Nó chỉ giả vờ, con không thể nuông chiều nó. Chuyện này rồi sẽ hại đến cả nhà chúng ta đấy. Bố tôi vẫn muốn lao tới. Bà nội liền vung dao phay loạn xạ, dọa nếu bố tôi còn xông lên, bà sẽ chạy ra ngoài rêu rao nhà tôi còn lương thực. Đến lúc đó một mình con có giữ nổi căn nhà này.
Bảo vệ được hai mẹ con họ không? Bố tôi hết cách. Chỉ còn biết quỳ xuống cùng mẹ tôi dập đầu xin bà. Mẹ à, đừng cần nhiều, cho Bính Bính một cái bánh mì thôi. Vẫn còn nhiều lắm, cho con bé cầm cự chút được không? Nhưng bà nội vẫn không hề lay chuyển, tay nắm chặt dao, kiên quyết không cho. Chẳng phải chỉ là đứa con gái thôi sao? Nó có chất thì sau này con sinh thêm đứa con trai, càng tốt. Con bớt một gánh nặng. Giữa những lời lẩm bẩm của bà nội, cuối cùng tôi cũng chút hơi thở cuối cùng. Linh hồn tôi bay lơ lửng giữa không trung, thấy mẹ tôi khóc đến ngất xỉu. Chẳng bao lâu sau mẹ cũng tắt thở, tôi thấy bố tôi cầm một con dao gọt hoa quả, đâm thẳng vào tim mình. Máu chảy lênh láng khắp phòng. Tôi cũng thấy gia đình chú nhỏ treo thuyền hơi đến dưới lầu nhà tôi, được bà nội lén lút đón vào trong nhà. Bà nội ôm chặt Đường Em, không ngừng gọi tim nhỏ của ta. Bà nội cuối cùng cũng đợi được các con đến. Các con xem, nhiều đồ thế này, bà nội đều canh giữ cẩn thận. Muốn ăn gì cứ việc ăn. Nghĩ đến đây, tôi siết chặt nắm tay. Đời này, tôi nhất định phải đuổi mụ già này đi trước. Bà nội luôn thiên vị chú nhỏ, không ưa bố tôi. Bà hận bố tôi năm xưa không nghe lời bà, lấy cháu gái bên ngoại, nhất quyết cưới mẹ tôi vốn là người xuất thân nghèo khó. Từ khi bố tôi sinh ra tôi, con nhà chú nhỏ lại sinh được con trai, bà càng phân biệt hơn. Không những dùng tiền hưu của mình để trợ cấp cho nhà chú nhỏ, mà còn vì muốn ở gần cháu trai, nên ở hẳn bên đó. Về sau, tuổi già bà đổ bệnh nặng, lại nhất quyết không để cô nhỏ chăm, mà bắt mẹ tôi vào viện trong đêm. Nói rằng từ xưa đến nay, đều do con trai trưởng phụng dưỡng cha mẹ, lo hậu sự. Lúc khỏi bệnh lại bảo đã quen mẹ tôi chăm sóc, chuyển sang ở chung với chúng tôi. Tiền hưu mỗi tháng thì gửi vào thẻ của chú nhỏ. Vì bà là góa phụ, bố tôi thương hắn, bảo tôi và mẹ cứ nhường nhịn đi. Không ngờ càng nhường lại càng thành tan nhà nát cửa. Nếu đời này bố tôi vẫn bất hiếu ngu muội như thế, hai mẹ con tôi tuyệt đối sẽ không cần ông nữa. Đúng lúc ấy, bên ngoài vọng vào tiếng mở cửa. Chúng tôi đi ra, vừa lúc thấy bố tôi người ướt sũng mưa. Bà nội lập tức chạy đến tố cáo. Đại Dũng à, con về rồi đấy à. Nếu con không về, mẹ sẽ bị hai mẹ con này hại chết mất thôi. Vợ con vừa cố ý xô mẹ đập vào khung cửa. Con xem, cái lưng già này của mẹ sắp gãy mất rồi. Tôi và mẹ nhìn chằm chằm vào bố. Nhưng lần này, ông không làm như trước, mắng chúng tôi ngay trước mặt bà nội, rồi lén xin lỗi sau cho xong chuyện. Mà ông quay sang trừng mắt nhìn bà nội. Bên ngoài mưa to lắm, con thấy mọi người đều đang đổ xô mua nhu yếu phẩm, cũng không rõ bên em trai thế nào rồi. Thế thì còn em trai con phải làm sao? Quả nhiên, bà nội bị hướng suy nghĩ khác. Tôi lại nhíu mày khó hiểu. Trên tường ghi ngày tháng cho thấy hôm nay là ngày 12 tháng 9 năm 2024. Mới chỉ là ngày đầu tiên mưa lớn, mọi người đều không để tâm. Sao lại có chuyện tranh nhau mua hàng? Đại Dũng à, chẳng phải con vừa đi nhập hàng về sao? Vậy thì con đem tất cả sang nhà em con đi. Bố tôi gật đầu. Mẹ, đương nhiên rồi, con không thể mặc kệ gia đình em con được. Nếu mẹ không yên tâm, mẹ theo con đi luôn cũng được. Dạo trước chẳng phải mẹ bảo nhớ Hạo Hạo sao? Mưa lớn, trường học nghỉ hết rồi, mẹ đến ở nhà chúng nó vài hôm. Đợi tạnh mưa con sẽ đón mẹ về. Quả nhiên bà nội động lòng, cười nói với bố tôi. Được, con vẫn chu đáo nhất. Mẹ đi chuẩn bị ít đồ, rồi chúng ta đi luôn nhé. Đợi bà nội về phòng, tôi sốt ruột cất tiếng. Bố cũng sống lại rồi à? Bố tôi òa khóc, quỳ sụp xuống đất, vừa sụt sùi vừa nói. Vợ à, Bính là bố à, không có não, bố vô dụng mới hại hai mẹ con, bố thật đáng trách. Tôi và mẹ cũng khóc, xông đến ôm chặt lấy bố. Mọi người yên tâm, kiếp này sẽ không ai hại được nhà mình nữa. Bà nội kéo một chiếc vali rất to ra. Chúng tôi đều ngầm hiểu, chắc chắn lại lấy đồ trong nhà, mang đi chợ cấp nhà chú nhỏ. Nhưng lúc này chỉ cần đưa hung thần đó đi là được. Bố tôi giúp bà đem đồ ra xe, rồi hai người định xuất phát. Gần đây thời tiết xấu liên tục, nên siêu thị cũng vắng khách. Lần nhập hàng này, chỉ bổ sung một ít mặt hàng bán chạy. Không nhiều, cũng không đủ, chắc không chống đỡ được bao lâu cho nhà chú nhỏ. Tôi với mẹ đang lo bọn họ về quấy rầy. Sẽ giải quyết sao? Thì bố lén lút đi vòng ra sau lưng bà nội, bước lại gần. Bố có thuê một căn hộ đối diện. Mật mã chính là sinh nhật của Bính Bính. Hai người qua đó xem trước đi, đợi bố về rồi chúng ta từ từ chuyển hết đồ sang. Thì ra trước khi về nhà, bố đã đến trung tâm môi giới, thuê được một căn chung cư cao cấp đối diện khu của ta. Căn hộ tầng 15, diện tích lớn. Chủ nhà đang ở nước ngoài, giao toàn quyền cho bên môi giới. Tôi và mẹ cầm chìa khóa đến ngôi nhà mới. Tòa nhà này nằm ngay sát mặt đường, nhìn qua cửa sổ, vừa hay có thể thấy rõ siêu thị và cổng khu nhà tôi. Thực ra chúng tôi mới chuyển về chỗ cũ chưa đến 2 tháng,
Thêm việc người thời nay lạnh nhạt, hàng xóm láng giềng chẳng ai quan tâm ai, nên ở kiếp trước, không ai biết nhà tôi có mở siêu thị. Cho đến cuối cùng cũng không ai xông vào cướp đồ. Để rồi bà nội và nhà chú nhỏ được lợi. Mới hơn 4 giờ chiều, nhưng vì mưa lớn, bên ngoài tối đen như mực, thỉnh thoảng lại lóe lên những tia sét. Trên đường gần như không một bóng người. Bố lái chiếc xe cũ, vừa về đến cửa siêu thị, liền trở nên nổi bật hẳn. Từ cửa sổ, tôi thấy bố đóng cửa siêu thị, dán thông báo tạm ngừng kinh doanh lên, rồi đưa mẹ tôi cùng quay lại đó sắp xếp hàng hóa. Sau khi về ngôi nhà mới, ban ngày chúng tôi ở nhà mới nghỉ ngơi. Đến tối lại bắt đầu chuyển hàng. Liên tục như thế 2 tuần liền, mới dọn hết mọi thứ đi. Khu chung cư mới dạng 1 tầng 1 hộ, tỷ lệ cư trú cũng thấp. Trong thời gian đó chúng tôi không gặp một hàng xóm nào. Bố bảo ông chọn chỗ này vì gần siêu thị, tiện vận chuyển đồ. Và còn một lý do, đó là khu này an ninh rất tốt. Vật liệu xây dựng đều loại cao cấp, vô cùng kiên cố, phòng kẻ trộm đột nhập hay cướp của nhà giàu. Nếu quá phô trương, chúng tôi cũng đã chia nhau mua dao phòng thân, búa sói, dụng cụ tự vệ, ống nhòm, đủ loại, cùng nhiều loại thuốc men, vitamin, rồi không ra ngoài nữa. Lúc này, cơn bão mưa đã kéo dài hơn 10 ngày. Hệ thống thoát nước của thành phố đã quá tải. Mặt đường bắt đầu ngập. Lúc này người dân bình thường mới nhận ra có gì đó không ổn. Họ liều mình đội mưa ra ngoài giành mua hàng hóa. Trên tin tức truyền hình đều là cảnh các siêu thị bị vét sạch. Và đúng vào hôm đó, bà nội gọi điện tới. Vốn dĩ bố không định nghe máy, nhưng tôi nghĩ giờ ta vẫn phải tạm xoa dịu bà nội và nhà chú nhỏ để tránh sinh thêm chuyện. Bằng không tuy giờ ra ngoài bất tiện, nhưng vẫn đi được. Nếu họ tìm đến, la lối khắp nơi, sẽ khiến người khác biết. Nhà tôi trữ rất nhiều đồ. Tuy chúng tôi chuyển tới chỗ này kín đáo, nhưng không phải hoàn toàn không ai biết. Tôi nhìn xuống dưới lầu, ví dụ như bảo an ở cổng khu và bên trung gian nhà đất. Quả thật vẫn là mối lo. Bên môi giới thì đỡ, họ không ở khu này. Còn bảo an thì không thể không đề phòng. Chỉ cần bà nội họ làm ầm lên là ông ta nghe rõ. Điện thoại vừa kết nối, đầu dây bên kia lập tức vang lên giọng the thé của bà nội. Đại Dũng à, mau chuyển thêm đồ từ siêu thị sang đây đi. Hay con muốn để mẹ với cả nhà em con chết đói à? Bố tôi không nói gì, ba lại lớn giọng, mẹ đang nói với con đấy, con có nghe không? Số đồ lần trước con mang qua vốn chẳng có mấy tác dụng. Con lại mang sang ít rau củ với đồ chay nữa đi. Ba vừa nói dứt, đã nghe giọng khẽ khàng của cô nhỏ bên cạnh, mẹ. Như thế sao đủ? Bên anh con chỉ có 3 người, ăn bao nhiêu cho hết. Mẹ bảo anh chuyển phần lớn đồ dự trữ ở siêu thị, hết mang sang cho nhà mình luôn đi. Chú nhỏ cũng phụ họa. Phải đấy, mẹ. Dù gì cũng phải chuyển, hay là đem hết một lần luôn, tránh sau này đừng xá khó đi. Cũng đỡ phiền anh con, phải không? Tôi suýt nữa bật cười vì tức, mặt dày thật đấy. Mẹ lại càng bị sự trơ trẽn của họ làm tức đến nỗi mặt trắng bệch. Bố khẽ nâng tay, ra hiệu cho chúng tôi đừng vội. Nghe thấy chưa, Đại Dũng? Con xem em còn nghĩ cho con biết bao. Được, con sẽ lập tức mang đồ quà cho mọi người. Vừa dứt điện thoại, mẹ đã không nhịn nổi, Trương Đại Dũng. Em tưởng anh chớt qua một lần thì thông suốt rồi. Ai dè anh còn hồ đồ thế này. Vẫn muốn bất hiếu ngu muội à? Muốn để mẹ con em chết đói thì anh mới vui sao? Tôi nói cho anh biết, đừng có mơ. Trừ phi tôi chớt, còn không thì một hạt gạo anh cũng đừng hòng khiêng đi. Tiểu Lệ, em nghĩ gì thế? Sao anh có thể như trước được? Cho dù anh có chớt, bọn họ cũng đừng mong lấy thêm được một chút gì từ anh nữa. Em yên tâm, kiếp này, ngoài em và Bính Bính, sống chớt của kẻ khác không liên quan đến anh. Cái đám sinh anh ra ấy, anh đã đoạn tuyệt từ lâu rồi. Vậy vừa rồi anh nói trong điện thoại là ý gì? Chẳng phải bảo phải xoa dịu họ trước sao? Đừng vội, lát nữa anh có cách khiến họ phải chớt tâm. Nói xong, bố đi vào bếp nấu cơm. Đám thực phẩm tươi, rau củ trái cây đều khó giữ lâu. Bố bèn làm một mâm thịnh soạn, cho chúng tôi ăn thỏa thích. Về sau, chỉ còn cách uống vitamin hỗn hợp để bù chất. Nên bây giờ còn ăn được thì chúng tôi tranh thủ ăn nhiều, cho cơ thể đủ dinh dưỡng, ăn no uống đủ xong. Cả nhà bắt đầu chuẩn bị kế hoạch giúp tổ tránh nạn. Tôi đem mấy sạc dự phòng công suất lớn, sạc luân phiên cho đầy, để sau này có thể nấu nước, nấu cơm. Tủ đông, điều hòa đến mấy thứ tốn điện kinh khủng kia thì không bật. Huống hồ chúng còn phát ra tiếng ồn, dễ bị người ngoài phát hiện. Mẹ thì lấy mấy chậu hoa mới mua, gieo hạt rau dễ trồng vào hơn chục chậu. Chứ nếu tuyệt đối không ăn rau, chỉ dựa vào vitamin bổ sung thì không ổn, rất dễ bị ngộ độc mãn tính, tinh thần cũng khó mà chịu đựng nổi. Nếu còn khả năng, ta vẫn nên sống thoải mái chút thì hơn.
Bố bèn dùng xích sắt khóa cửa cầu thang, còn gia cố thêm mấy thanh sắt. Đến lúc mất điện, thang máy không chạy được. Chặn lối này lại sẽ giảm nguy cơ bị kẻ khác xộc lên tầng của chúng ta. Bận rộn đến tối, vừa ngồi xuống ăn bữa tối thịnh soạn, thì liên hoàn cuộc gọi thúc mạng của bà nội lại ập đến. Bố cố ý đi tới bên cửa sổ, mở hé một khe. Tiếng gió mưa gào thét bên ngoài lập tức lùa vào. Khi ấy mới bắt máy. Con đến chưa? Sao lâu thế hả? Bố lại ghé điện thoại sát gần cửa sổ hơn. Bà nội, con muốn chuẩn bị thêm đồ cho mọi người, nên đi trễ một chút đấy ạ. Được rồi, thế con đến chưa? Cháu trai con sắp đói lả rồi. Nói đoạn, đầu dây bên kia vẳng đến tiếng la hét của Đường em Hạo Hạo. Bà nội, con đói. Con muốn ăn lẩu tự sôi, muốn ăn quẩy cay, muốn ăn sầu riêng. Tôi bĩu môi. Cậu ta biết chọn món đây. Tối nay con muốn ăn mấy thứ ấy. Bà nội ơi, con cũng muốn anh đến sớm, nhưng nước ngập quá. Chiếc xe tải nhỏ của anh vừa chạy ra đã bị ngập nước chết máy rồi. Giờ sao cũng không để nổ được. Thế phải làm sao? Chú nhỏ cũng gào bên kia. Anh ơi, sao anh bất cẩn thế? Sao không chạy chậm chậm cho chắc? Vì anh lo mọi người đói. Đừng lo, giờ anh đi tìm chỗ sửa xe. Mọi người tự tìm cách mua ít đồ trước. Ráng chịu thêm 2 ngày, anh đảm bảo sẽ chuyển đồ sang cho mọi người. Cô nhỏ ré lên. Gì cơ? Bắt bọn em tự bỏ tiền mua thứ nhà anh có sẵn. Bọn em tội gì phải tốn tiền oan. Và lại giờ ngoài kia bán đất cắt cổ. Anh cũng biết điều kiện kinh tế nhà em mà. Còn nói gì nữa, mẹ vẫn đang ở đó. Thêm một miệng ăn. Bố nghe thế mà tức đến phập phồng lồng ngực. Bọn họ còn dám nhắc đến bà nội, một bà già thì ăn bao nhiêu cho lắm. Ngược lại, mấy năm nay tiền hưu của cũng bà đều đổ vào nhà họ. May mà mẹ vỗ nhẹ ngực bố trấn an, khẽ dùng khẩu hình nhắc bố đừng chấp nhặt với chúng. Bố hít sâu một hơi, mới dịu giọng, cũng hết cách rồi. Nếu mọi người thiếu tiền, anh sẽ chuyển khoản cho. Vừa nghe chúng tôi có thể chuyển tiền qua, bên đó lập tức đồng ý. Cúp máy xong, cả nhà 3 người chúng tôi ngồi trên sofa im lặng. Dẫu biết họ vô liêm sỉ, nhưng vẫn thêm lần nữa bị sự trơ trẽn vô đáy của họ chọc cho tức điên. Tôi đi lấy cho bố chai bia, mở ra an ủi, không sao. Giờ tiền chỉ là con số. Dù chúng có nhiều tiền hơn nữa, mà không mua nổi đồ thì cũng công cốc. Chẳng đáng để bố tự làm mình bực đâu. Mẹ khẽ gật đầu. Bố tu ực một hơi bia, nói, bố chỉ tức, kiếp trước bọn họ cầm cự những nửa năm, đợi ngoài kia cướp bóc giết chóc lắng xuống đôi chút, mới lén tìm đến, chứng tỏ ban đầu họ đã mua đủ đồ dự trữ. Vậy mà vẫn không ngừng moi móc đòi chúng ta tiếp tế, còn muốn cả nhà mình dọn sạch siêu thị mang sang. Không hề bận tâm chuyện sống chết của ba bố con chúng ta. Đúng là nhẫn tâm. Thế càng hay, họ vô tình, ta cũng chẳng cần nghĩa. Trong lòng sẽ không còn vương vấn gì nữa. Tối đó, tôi ăn mấy thứ Đường em đòi ăn làm bữa khuya, rồi ngủ một giấc thật no say. Sáng hôm sau, mưa càng lúc càng lớn. Mỗi ngày ngồi bên cửa sổ, đều thấy mực nước dâng lên không ngừng. Một tuần sau, nước đã ngập đến ngang biển hiệu siêu thị nhà tôi. Mẹ theo dõi nhóm cư dân cũ trên mạng, thấy dân tầng thấp mỗi ngày đều kêu gọi có ai ở tầng cao, cho họ tá túc hay không. Nhưng tình hình căng thẳng thế này, ai cũng phải lo cho bản thân trước, trừ dăm ba thánh mẫu thích giúp người. Đa phần cư dân tầng cao đều im lặng. Nhóm chat cũng có người trao đổi lẫn nhau thuốc men, vật phẩm, nhưng tỷ lệ thành giao rất thấp. Ai cũng sợ để lộ mình có hàng dự trữ. Cứ vậy thêm 2 ngày nữa, nước dâng tới tận tầng 2. Những hộ tầng 2 chỉ biết dọn tài sản lên khu cầu thang tầng cao. Tôi dùng ống nhòm cũng thấy mấy tòa nhà liền kề đều ầm ĩ, huyên náo. Đến đêm, tiếng cãi cỏ vẫn vang lên, thậm chí đôi khi còn nghe tiếng gào thét. Tôi đang ngủ cũng bị đánh thức, thấy bố và mẹ ngồi bên cửa sổ, dùng ống nhòm nhìn về phía đó. Họ giành nhau đồ tiếp tế, có mấy nhà còn con nít nữa chứ. Hey si, bố không nói gì, chỉ đưa ống nhòm cho tôi. Bên ngoài đen ngòm, chỉ khi sấm chớp lóe lên mới thấy lờ mờ bóng dáng. Nhưng từ những tiếng hét chói tai cũng đoán được bên kia đang xảy ra chuyện gì. Tận thế đến rồi, nhân tính là thứ khó vượt qua thử thách nhất. Mọi người chỉ còn một mục đích, đó là sống sót. Từ hôm nay, ban ngày đừng mở cửa sổ, đến tối mới hé ra cho thoáng khí. Cố gắng không dùng lửa trần, mà dùng bếp điện để nấu. Theo kinh nghiệm kiếp trước tính ra, 2 hôm nữa sẽ cắt nước cúp điện. Bên ngoài sẽ càng hỗn loạn hơn. Chúng ta phải cẩn thận hơn nữa. Tuyệt đối đừng để người ta chú ý.
đang bàn xem nên làm gì tiếp. Thì tiếng chuông từ bà già phiền toái lại vang lên, bố liền tắt tiếng chuông. Giờ thế này, trì hoãn được thì cứ trì hoãn. Ai ngờ không lâu sau, chú nhỏ nhắn tin, anh. Sao anh không nghe điện của mẹ? Xe anh sửa xong chưa? Sao đồ tiếp tế vẫn chưa mang qua? Anh định làm ngơ bọn em thật đấy à? Không thấy chúng tôi hồi âm, chú nhỏ cuối cùng không nhịn nổi, gửi tin nhắn thoại mắng xối xả. Giỏi lắm, Trương Đại Dũng, anh giở trò với tôi hả? Anh vốn chẳng định chuyển thứ gì qua đây đúng không? Mẹ sắp chót đói rồi, anh có biết không? Hiếu thảo của anh bị chó gặm rồi à? Còn cháu trai anh cũng không lo nữa chứ. Giờ mà nó chót đói, xem sau này ai lo mà chay cho anh. Tiếng chửi rủa của bà nội cũng vọng tới. Phải đấy, Đại Dũng, con gái gả đi như bát nước hắt đi. Sau này con có trông cậy gì vào cái đứa của nợ ấy không? Bây giờ con phải đối xử tốt với cháu trai lớn của ta một chút. Dù gì nó cũng là cháu đích tôn. Tuy đã trải qua kiếp trước, nhưng nghe những lời này của bà nội, tôi vẫn thấy chói tai vô cùng. Con cái là của nợ. Bản thân bà ta chẳng phải cũng là đàn bà sao? Mẹ giận đến tái mặt. Bước tới ôm tôi dỗ dành. Bố liền bùng nổ. Mấy người nguyên rủa tôi chớt à? Vậy thì tự lo ma chay cho nhau đi. Con gái tôi chính là bảo bối của tôi, không phải của nợ như mấy người nói. Từ nay tôi mặc kệ mấy người, tự cầu phúc đi. Nói xong, bố tắt máy ném sang một bên. Dù sao cắt điện xong cũng chẳng có mạng, giữ di động cũng vô ích. Đúng như dự đoán, sau khi cúp nước điện, bên ngoài lại càng hỗn loạn hơn. Khốn đốn nhất là những tầng thấp, hoặc những người dọn ra chiếm cầu thang. Đồ đạc của họ bị cướp sạch đầu tiên. Ngày nào cũng nghe tiếng khóc. Càng nhìn càng rợn người. Mấy hôm sau, bỗng xuất hiện nhóm người lực lưỡng ở cầu thang, cầm theo ống sắt hoặc dao gọt hoa quả, hoặc nhắm vào những nhà từng giao dịch đổi đồ trong nhóm. Một hôm, đến lượt tôi cầm ống nhòm đứng gác. Thấy có mấy gã cao to đột nhập vào một nhà. Chủ nhà nam bị cứa cổ ngay phòng khách. Vợ anh ta chạy ra ngoài, thì bị kẻ đuổi theo đâm mấy nhát, gục tại chỗ. Nhà chúng ta ngược lại khó có ai xông vào. Vì gần đường cao tốc trên cao, tiếng ồn lớn, tỷ lệ cư trú thấp, vẫn luôn yên ắng, không ồn ào như trong nội thành. Mỗi ngày đều có không ít người chớt đói. Hàng hóa ngày càng khan hiếm, nhiều người thật sự không trụ nổi nữa. Đành liều mang chút đồ trong nhà ra xoay sở, chờ thêm trang bị rồi ra ngoài tìm lương thực. Nhưng chỉ thấy họ đi mà chẳng thấy về. Bạn đã từng gặp ai về chưa? Dần ra ngay cả mấy gã to khỏe cũng kiệt sức vì thiếu lương thực dài ngày. Hành lang lại trở nên tĩnh lặng. Tưởng rằng ngày tháng cứ thế bình lặng trôi qua. Nào ngờ có một ngày, tôi đang ngồi xem Ti6 màn hình phẳng, thì mẹ cầm ống nhòm, bỗng thốt lên một tiếng kinh hãi. Bà nội và chú nhỏ bọn con đến rồi. Tôi vội chạy ra cửa sổ, lấy ống nhòm. Quả nhiên nhìn thấy một chiếc xuồng hơi màu vàng đang trôi lềnh bềnh trên mặt nước. Trên thuyền chính là mụ già phiền phức bà nội và gã chú nhỏ lòng dạ đen tối. Tôi hơi ngạc nhiên khi thấy bà nội gầy rộc đi nhiều. Bà già vốn béo tốt khi ở nhà chúng tôi, nay chỉ còn da bọc xương. Trong khi chú nhỏ thì vẫn tròn chính, cái bụng bia to như thể sắp đẻ. Cô nhỏ lợi hại như vậy, đương nhiên không mua cho bà nhiều đồ ăn. Tôi thấy nếu không phải để bà nội làm con tin đến kiếm đồ của chúng ta, em là đã không sống được đến giờ. Cũng đủ hiểu cô nhỏ keo kiệt ra sao. Tôi thấy bố nói chẳng sai chút nào. Bà nội và chú nhỏ vẫn đang hì hục trèo xuồng hơi, đi về phía tòa nhà chúng tôi từng ở, hoàn toàn không hay biết. Quanh các khung cửa sổ đã lấp ló bao gương mặt, da bọc xương, như lỗ sói đói đang gườm gườm nhắm chặt vào thân hình béo của chú nhỏ. Hai người leo từ lối hành lang tầng 3 lên cầu thang, rồi nhanh chân chạy thẳng lên tầng 10. Tôi thấy từ hai tòa nhà có mấy bóng người rón rén bơi ra, rồi lặn ngay xuống nước. Mẹ cũng trông thấy. Mẹ khẽ thốt lên một tiếng kêu nhỏ. Tôi quay sang nhìn bố. Ông đã không còn chút cảm xúc, chỉ thở dài rất khẽ. Em là bà nội và chú nhỏ khó lòng lành lặn. Kiếp trước họ phải 3 tháng sau mới tới. Khi đó ai chớt đói đã chớt rồi, không chớt đói thì đều có hàng dự trữ. Họ không liều mạng đi cướp bọn này. Nhưng nay tình thế đã khác hẳn. Những kẻ không vượt qua nổi thử thách nhân tính, giờ vẫn sống nhăn. Hơn nữa cũng chưa hoàn toàn kiệt sức. Để sinh tồn, chúng đã ra tay với nhiều người rồi, không ngại thêm 2 mạng nữa đâu. Tôi lại chỉ ống nhòm về căn nhà cũ. Thấy bọn họ kiên nhẫn gõ cửa hồi lâu. Bên trong chẳng chút động tĩnh. Giờ cả nhà tôi đã dọn sang chỗ mới. Nhà cũ tất nhiên không ai mở cửa cho họ. Bà nội áp tai vào cánh cửa nghe hồi lâu. Chú nhỏ thì nóng ruột, cầm búa đập mạnh vào tay nắm cửa.
đập hơn chục nhát thì cửa bật tung. Bọn họ hớn hở xông vào, đến phòng chứa hàng hóa. Mặt lập tức biến sắc. Đã đâu còn hàng hóa gì nữa. Căn nhà sớm bị dọn trống trơn. Chú nhỏ không cam tâm chạy vào bếp. Cũng trống không, chẳng còn gì ăn được. Cuối cùng vẫn là bà nội từ đống rác bốc mùi tìm được vài món. Gia vị chúng tôi vứt đi. Một lúc lâu sau, hai người quay lại phòng khách. Chú nhỏ tay không, nét mặt giận dữ. Bà nội thì cầm một cái ba lô. Chú nhỏ vô lấy ba lô đó, mồm chửi ầm ĩ, rồi vung tay tát bà nội ngã nhào. Ngay tức khắc, một cái bạt tai khiến bà ngã lăn xuống đất. Tiếng thét chói tai của bà nội vang lên, xuyên qua màn mưa như chút nước, nện thẳng vào tim tôi. Tôi thấy bà lồm cồm bò dậy xông về phía chú nhỏ, lại bị hắn đẩy mạnh rơi xuống nước. Bà đã lớn tuổi, đâu chịu nổi một cú ngã như thế. Lúc này bà ngã xuống sàn, muốn đứng cũng không nổi. Chú nhỏ chẳng buồn đói hoài, định bỏ đi. Senzaga đã thấy bà nội vô dụng rồi. Chẳng ngờ 4 người khác chặn mất đường lui. Chú nhỏ run rẩy giơ búa lên. Hai bên xông vào đánh nhau. Đối phương không chỉ đông, mà ai nấy cũng năm dao. Kết cục dễ đoán. Chú nhỏ thê thảm vô cùng. Gã nằm co quắp dưới sàn, ông cổ quằn quại, rồi tắt thở rất nhanh. Mấy kẻ vừa ra tay cũng không vội bỏ đi. Trái lại, chúng giương dao nhìn nhau đầy đề phòng. Chẳng mấy chốc 4 tên tụ lại. Cuối cùng lại có thêm 3 kẻ nằm bất động. Tên sống sót đầy thương tích, nhặt cái ba lô rơi dưới sàn, loạn choạng bỏ đi. Hết thảy đều là nhân của báo ứng. Mẹ thở dài một câu. Bố lặng lẽ nhìn ra cửa sổ, không nói tiếng nào. Tôi đặt ống nhòm xuống, trong lòng không gợn sóng. Mọi việc là do họ tự chuốc lấy, đâu trách chúng tôi. Nhờ số hàng dự trữ. Cứ thế thêm nửa năm trôi qua. Một hôm, tôi vẫn cầm ống nhòm cảnh giới như thường, lại phát hiện mưa nhỏ đi rất nhiều. Mực nước cũng đã hạ xuống đôi chút. Tôi không dám tin, nhìn đăm đăm ra ngoài. Cấu thử vào má, đau thật. Vậy nghĩa là tôi không mơ, chuyện này có thật. Tôi vội báo tin mừng cho bố mẹ. Có lẽ tận thế sắp kết thúc rồi. Cả nhà đều mừng khôn xiết, dù sao số đồ dự trữ cũng sắp cạn kiệt. Mai đến một buổi sáng, có tia nắng xuyên qua cửa sổ rọi vào mặt tôi. Chẳng biết trời tạnh mưa từ khi nào. Khu dân cư đã im ắng bấy lâu bỗng xôn xao. Một vài người sống sót gào lên mừng rỡ. Cả nhà chúng tôi ôm nhau, không kềm được nước mắt. Chúng tôi sống sót rồi.